Hello, Okay, so can you hear me? How are you today, Tân? Mhm. I'm good. So do you feel better now? A little. Mhm. So do you have a cup? I mean, have you got a cough at night? What? Oh, yes, every night. I think okay. When the weather is a little cold, right? It's it makes you feel uncomfortable, right? Mhm. Mm. Yeah. Today I went to work Mhm. until 10:30. Mhm. So I came back home to go to the hospital. Went to hospital and bought medicine. Some residents, right? For how many days do you buy more? I think 3 to 4 days. Yeah, that's right. But is it expensive? Was it expensive? No. It's not, right? Okay. Yes. Yeah, that's great. So what else? Did you do something special today? So I went after both Mercedes, I came to my room and sleep 5 hours. Sleep 5 hours. Okay. Yes. Yeah, that's great. I think you get enough sleep, right? Yes. Yeah, I think you should sleep earlier because I think sleep earlier is really good for you to forget cough, right? Yeah. I think there are some Early, but I have a cold so hot. I can't sleep. I think it's important for you to pull your head up. I mean, you know, mình có thể gọi là nằm cao chút xíu à. And I think it's important for you to use a scarf and wear it around your neck, right? With a little oil, right? Inside. Okay, you can spread the oil over here and you wear a scarf. It's better. Yeah. So hope you get better soon. Okay. Now just come back our lesson today. So can you tell me some word related to marital status? Something previous in previous lessons. Okay. About Like a single, married, divorced, next is something. Okay. about the same. Yeah, we look alike. No, that is compared people, but about marital status. That means trạng hôn nhân ha. Okay. Mình nhớ lại thôi. Nói nhanh ha. Marriage. Married. What else? Single. Single. What else? Divorce. Divorce. Change. What? Engage. Engaged. Okay. And the people who engage, how can you call that? Fiance. Fiance, right? Fiance. Yeah, good. And what else?
If people they don't love each other anymore, they doesn't love each other anymore, right? So separate. Separate, and after separate for a while, okay, the next step is Divorce. Divorce. Okay, good. And what else? As husband, as wife. They called each other like ex-husband, ex-wife. Okay. And if I mean the wife or the husband, okay, married somebody, right? How can the children call the next person? If the wife or the husband. No. That means I mean they're the husband or the wife, one of them, right? Passed away. Passed away. They self-made, died or passed away, and they live alone, right? Yes. So they're widow, right? But if I mean the wife or the husband get married, okay, again, so how can the children, their children call that person, the next person? Step gì? Stepmother or step gì? Stepmother and stepfather. Okay. And how can the stepmother's the father call their children and stepdaughter. That's right. And the relationship between the husband children and the new wife children. So how can they call each other? Step gì? Stepsister and stepbrother. Okay, that's great. But if they have the same father or mother, so how can they call each other? Half sister and half brother. Okay, that's great. Yeah, that's great. And now let's go to the okay, focus on compare people, right? About the similarities and differences. There are some expression, right? To talk about that. Can you tell me some? Mình có một vài cái câu để nói về cái điểm khác biệt giống nhau nữa nha. Okay, so now first one is similarity. Look alike. Oh, we look alike. They look alike. Something like They that. look alike. Yeah. Okay, what else? I wear the same kind of clothes. We wear, right? We wear the same kind of clothes. Clothes. Good. And we both like the same music. Yeah, that's great. And let's talk about the differences. We look different. We wear different kind of clothes. Nếu mà khác biệt thì mình sẽ dùng âm S ha. Nếu mình để ý thì mình nói different thì phải là kinds of ha. Different thì phải là kinds. Tức là hai người khác nhau thì hai loại, đúng không nè? Đúng không nè? Do vậy nó phải là nhiều. Được chưa? Còn cái the same là chỉ một thôi. Do vậy chữ kind này nó không thêm S. Còn cái different thì có thể khác biệt 2, 3 gì đó ha. Nói chung mình không biết, nhưng mà khác là phải hai người, cái này người kia, thì mình phải là kinds of, thì mình đọc thành kinds of, đúng không nào? Kinds of, right? Chú ý chú đó ha, cô đây. Now let's say we wear different kinds of clothes, like that.
We wear different kinds of clothes. Okay, that's great. Mhm. What else? I like pop music, but my sister like rock music. Okay, that's great. Good. Right. Yeah, that's great. So now let's jump dive in the lesson. So why do you was you late today? Is there any was there any problem with your No, I came early, but I can't connect it. Em vào rồi mà không bảo là đang đợi người chủ trì bắt đầu cuộc họp. không vậy là sao cái đường link đó đúng không? Đường link mà mình gửi mới gửi đây nha. Mới gửi thì mới Vô vào, sao còn đường em sao vào đường không có vô link cũ nha, mình nhớ là vô link mới nha, tại vì nãy giờ là vô link mới không à, rồi bạn vô bị cũ đó. sao mấy em thông báo là cô gửi link tầm 10 phút trước ấy. Tầm 7:50 em đợi tầm 55 thì em ấn vào thì nó là bảo là đợi người chủ trì bắt đầu cuộc họp. Thế lúc Không sau là 8:03 thì là em mới thấy cô gửi link khác. Thì em nghĩ là chắc là trục trặc vấn đề cái link kia. không, hai link đều giống nhau ha, nhưng mà tại sao Ừ. mà nói là vô không được á? Ừ. Cái link thứ hai cũng y chang vậy, mình tưởng là bạn vô link cũ á, coi coi nhưng mà vẫn ấn vô cái link cũ nha, có khi á, Ừ. có thể á, Không, đúng. em chọn vào link mới nhất luôn đấy. Ừ. Nhưng mà nó lại bảo là đợi người chủ trì, xong đợi hơn 8:03 4 phút Ừ. thì Bởi vì em mới mình nói thấy cô sao gửi link mới. sao mà chưa xuất hiện đấy vậy? Em ngồi đợi. Không, cái link link thứ nhất thứ hai gì cũng y chang nhau nha, không có khác. Ừ. Mình kiểm sao tại vì nó có chữ tờ 09 á, cuối cùng á y chang à. Ừ. Rồi, okay. Right, now look at here, we today we have a reading, right? We have the reading, okay, about discussing family cultural traditions. Now repeat that. Mình đọc lại gọi là cái tiêu đề này ha. Okay, discuss family cultural traditions. Now say Because family cultural cultural tradition cultural traditions. cultural traditions. Okay, good. How do you feel when you have enough sleep? Is it better? I feel better. And you can absorb the knowledge better, right? But I still have a cold and a little hurt right here. Do you use the cough candy? Candy that No, I has, don't have cough candy. so why is there any cough candy in the pharmacy or in the hospital that you can buy? Um, I think I have. I don't know. I don't know. Just a candy or medicines. Mhm. And I keep em đi cho họ hóa đơn xong rồi họ mới đưa cho em thuốc, thì em có một cô vỉ là nhìn giống cái kẹo, em không biết là đó là kẹo hay là thuốc rồi. Ok, tức là mình tự mua mình ngậm cũng được ha. Yeah, that's great. Rồi, nào. Phải bển mà có cái loại giống như rau ấy là uống cũng nhanh hết á. Nó có cái loại thuốc nam á, dạng mà cỏ cái rau giống cái rau mà người ta gọi là cỏ thuốc dội á, ở bên đây, rồi mình đâm ra xong mình chắc nước á, mình uống với miếng chanh, nặng nửa trái chanh á, uống là nó dịu cơn ho lắm luôn. Thấy lắm, này là giống như cái thuốc này nó cho mấy người bị phổi, nghiêng về bệnh phổi luôn nhiều, mình thấy uống cũng được lắm, tại bữa hổm cũng ho nhiều đó, mình cũng không có tin nữa, rồi sau đó thì mình uống mình thấy nó tốt. Right. Okay, now let's move on. Right, reading. So before you read, just try to answer the first question. The first question, okay? In your opinion, how long should adult children live in their parents' home?
Tức là theo mình thì những cái đứa trẻ đúng không, mấy cái người mà con trưởng thành á, đúng không này, trong gia đình á, trưởng thành là mình cũng 18 tuổi đúng không này, right? Yes. You are I think 18 years old should live in their parents' home, tức là họ nên sống ở trong nhà bao lâu tới cái độ tuổi đó, according to you? I think when they, Ừ. like some people, when they have Ừ. a job Ừ. or go into high school, Ừ. they will leave. Ừ. You mean when they after high school, right? But they are just 18. And They have some no people, experiences about life, you know, mm, have no experiences about life or something. mm, They move out. I think they can manage at all, manage something like cook by themselves, can iron their clothes, wash dishes, or do something by themselves. So, according to you, how long? I don't know. According to you, I think in your case, right? You leave home when you are 18, right? Yes. You leave home when you was 18, but mhm, with some other people, right? They Yes. can't because they don't have the skill, right? To live Mm, alone. I think it depends, right? yes. Mhm, mhm. But according to you, so what age, okay, do you think is the best to live alone, to move out of their I parents' house? think, I think from Mhm, uh, 23 mhm. to 25. I think so. Mhm. Okay, but when they rồi gọi đủ lần đủ cả xong rồi bỏ nhà đi, okay, maybe they I, I think yeah, with Tại that vì là age. em nghĩ thời Those, đại này là đa số là mấy bạn thường 22 đến 25, 26 giờ là bắt đầu ở xa. but in Vietnam they have to go to some city to learn Ừ. at a university, to study at the university. So I Yes. think 18, right? Ừ. 18. Mhm. And they learn how to deal with something Ừ. gradually, right? Gradually, day by day. And then when they get used to with all the difficulties, they can live alone better after graduation from the university, right? Yes. Họ sẽ học cái cách mà sống tự lập từ 18 tuổi nha. Lúc mà học đại học, sau khi mà tốt nghiệp rồi thì họ có công việc rồi, họ đã quen rồi thì mình sống tốt hơn nữa ha, right? Tức là ở mình thì 18 tuổi là cũng đúng đó, chứ ít có ai mà đã đi rồi mà trở lại đó, đúng rồi. Cũng có, nhưng mà khi mà mình đã đi rồi, when you go out and live in, I mean, other places, and you come home, you feel very uncomfortable because your parents rule, right? Like they like their children to sleep early, right? Or do housework or do something. But most of young people don't like that, right? They want to live alone, to be more free, to free and to be freed, and I think Ừ. get a comfortable life, right? Đúng rồi. Hầu như là mấy cái người mà đã đi rồi thì không muốn trở lại, đúng không?
Tại vì về nhà là một cái cuộc sống khác nữa. Tức là ba mẹ sẽ kêu mình ngủ sớm nè. Your parents, okay, always help you go to bed early, like 8 or 9 p.m. But you got used to, right? Stay up late. Mình đã quen với việc mà thức trễ rồi. Đúng không? Rồi nhiều cái vấn đề. Okay, there are a lot of problems. Okay. Vậy là họ sẽ mong là tới 18 là move out of the house, right? Rồi, bây giờ mình sẽ vào cái bài đọc ha. Bộ mẫu đã không? Không đấy. Đây nè. Rồi, ok. Rồi đây thì mình sẽ có cái bài đọc này, nó cũng khá thú vị. Okay. It's kind of interesting. Okay, so now can you tell me about the title of the reading? Now just speak out loud the title of the reading now. Now, what is that? When adult children come home. So, what is that? What is it? Mình nhìn vô mình thấy cái này là cái gì nè? Okay. Đây là gì? It is gì? Father. No, it is a website, đúng không? It's not a blog. Phải blog không ta? Đây là website. www. I think the website. It is a website, right? Đúng không nào? Còn nếu kia là mình đâu có chấm cơm, mình là blog phải không? Nếu là blog á. Blog là người ta sẽ ghi những cái gọi là trải nghiệm cuộc sống này kia lên ha. Cũng được. Con này hỏi đáp nè. Okay, so who is it? Can you tell me who is it? Đó, từ này là. This is the father in the reading, or Mr. Dad. Mr. Dad, or a professional person who can answer all the questions from the parents. Trong này có phải là chuyên gia không ta? Chuyên gia phải không nè? Đúng nè. Cái người mà trả lời cái câu hỏi cho mấy cái bậc phụ huynh đó, right? Nè, ở đây thì cái bài này nếu mà đọc tổng thể là ý nghĩa là gì nè? Can you tell me about the main idea of the passage over here? Tức là sao nè? Mình sẽ nhìn sâu qua. Let's talk about gì? What they talk about? Mình nhìn tổng thể. About when adult children come home. Okay, so now just go through all the passage. Okay, and tell me, are there any words that you have no idea? Just underline. Yes. Okay. Rồi mình có từ nào mà mình không hiểu thì mình sẽ gạch chân ha. Có nhiều nói chung cũng có từ mình hiểu, có từ mình còn chưa rõ, mình sẽ hỏi ha. Okay. Mình đọc không được thì mình cũng nói luôn ha. Okay, which word that you can't pronounce, right? You can say, okay, you don't know about how to say that. The problem in the pronunciation. Got some problem or confused about the pronunciation, just tell me. Mình nhìn có rõ không nè? Is it clear?
Để gì mới tính. Ê, nó có rõ không ạ? Hơi bé, Nó hơi rõ nhỏ ai nhưng không? mà hơi bé thôi. Vâng. Mày muốn mình mở máy tính đi, tại vì mình không có in sách được. Em đang mở tính này. Chứ mà nếu mà in sách được thì cái cuốn sách nó cũng rõ lắm nha. Ừ. Cuốn sách là nó, nếu mà in màu á, mấy bạn kia bạn cầm cái cuốn sách in màu ra nhìn đẹp lắm. Có mấy bạn học trước á, nhìn có màu mè rồi này kia, rồi bạn lật mấy cái trang rồi chữ nó rõ lắm. Ừ. Discussion là bàn luận nha, thảo luận. Ừ. A discussion, có một cái sự thảo luận về cái gì đó about. Responsibility, that means nhiệm vụ ha. Với cái nhiệm vụ về, hay là cái trách nhiệm về việc nhà, household responsibilities. Này là danh từ. Expenses, À, the money that you use for à, something, tức là cái chi tiêu ha. rồi, Ừ. đây cái này. Recently ha, gần đây ha. Tức là ông này nói là my wife and I recently sent our last child off to college. Ừ. Tức Ok, là được không? Tôi đã đó. Vợ tôi với I'm tôi done. đã. Yeah, that's great. So now look at here. Can you tell me? Now look at the first one. Can you tell me the first question, the problem, the first problem of the, I mean the father in the passage, in the reading, the first problem. What should we do? That's problem. The problem? No, what should we do? That is the question. What is the problem that I mean, the father want to show, want to get, want to show The Mr. problem is What is the first problem? Okay, the father and his wife, okay, recently sent their last child off to college, right? And they want to, they really do want to sell the okay, house and travel. Go traveling, right? Because they are out. Mình nghĩ vậy ha. But the oldest daughter doesn't have a job and plans to move back home. Do you think that is the big problem? Yes. Because when they are old, they want to have a comfortable life, right? They want to travel too much because they work really hard when they were young. All right.
but their oldest daughter doesn't have a job and come back home, that they can't go traveling, right? So what's problem? What's advice? Can you give some advice? Now, if you don't look at something over here, so can you tell me some useful, productive advice? Productive. Who is that? Or the father over there? You know, should the father ready? I mean, should the father be eager for the daughter to come back home or not? If you are the father and your daughter doesn't have a job and want to come back home, so but you want to go travel, you are ready for traveling, selling a house and traveling after that. So what should you do? Do you agree or disagree with that? I think I will agree with that because she's my it said she's my daughter. So I agree about that. What else? Because I understand the life is very hard. When your daughter doesn't have a job, right? She can't rent a house, right? She can't rent a house. Okay. So you will make a question for yourself, like, where does she live, right? Without a house. And without money. Okay, what's problem? What's problem happening to her? So you are ready to, you are willing, right? For that, okay, so now, what else? But when your daughter come back home, you are the server, right? You want to be a server? No. So what should you do next? If your daughter is kind of lazy, you know, just like to play, hang out with friends, or something like don't want to make up the bed or make the bed every morning. Nãy mình có đọc đó, tức là mình phải làm gì nè, mình phải có cái quy luật đúng không? You have your rules, right? But you write a rule on a paper and give her, or you talk to her. So you write the paper to give her, or talk directly to your daughter. Yes, I will make her to become a person, a good person, but still, but still make her feel comfortable. To make her feel comfortable. By the soft boy, right? Soft boys. Yes. That's pretty nice. But what way? What will you say with her?
I don't know. I don't ever think about that. But I think you should think about that because I think you will be in that case in the future, right? And you can put yourself into your mother's shoes. Đặt mình vào vị trí của mẹ mình ha. You put yourself in your mother's shoes and think about that. Rồi mình mới biết được, tức là mình sẽ đặt mình vô vị trí của người khác để mình hiểu người ta ha. Hiểu là mình nên làm gì. What should you do? Chứ nếu mình nói là I have no idea là đúng rồi đó. Tại vì mình đâu có phải là mẹ gì đâu mình biết. Nhưng mà mình sẽ phải đặt như vậy, giống như những cái bạn mà đóng phim thì chẳng hạn như có người cũng trẻ nhưng mà người ta lại đóng được những cái vai diễn rất là khó, tại vì người ta sẽ đặt bản thân mình vô tình huống đó và sẽ suy nghĩ như thế nào, chứ mình không có nói tôi chưa từng trải qua thì tôi đâu có idea. Mình nói thôi. Like that. Thì mình sẽ nói sao nè, mình sẽ làm để nó bắt chước đúng nè. You are a good mirror for your daughter, right? Example, when you cook something, you can call your daughter, come here, come to your kitchen with you and cook together, right? If she is so lazy, okay, and try to help her make some simple dishes, right? Làm mấy cái món đơn giản này kia đó, right? And what else? Encourage her, right? Encourage her, tức là khuyến khích đúng nè. To find a job, not only stay at home, right? All the time. Đúng rồi nè. Tức là mình sẽ phải nói con đi kiếm việc rồi đi này kia nữa đó. Rồi ok. Như vậy thôi chứ gì. Tức là mình chứa một lời chán thôi. Rồi sau đó thì mình sẽ nói đi tìm việc làm đi này kia, chứ không lẽ ở nhà hoài. Nhưng mà theo cái cách là con phải đuổi nha. Rồi bây giờ mình sẽ coi cái advice của cái Mr. Dad này nó có thú vị hay không, nó có hay hay không. Rồi ok, now let's move on. Rồi bây giờ mình đọc sơ qua ha. Rồi ok. Rồi mình đọc sơ qua tất cả những cái thông tin này ha. Thì mình sẽ summarize lại cái bài này thử nha. Rồi mình đọc thử nha. Most of North Americans expect their children to move out of the house at 18. But that's changing today. More adult children are returning home to live. Some don't have jobs or can pay for the high costs of housing. Some are recently separated or divorced. Most are single, but some come home with a wife, husband, or children too. Most parents are happy when the kids come back home to live. However, when a son or daughter can't find a job or is recently divorced, there can be problems. Mình không nghĩ tới cái việc mà về nhà theo cái kiểu mà divorce